Cô ơi, có nghe em nói không cô? Giờ mới nghe là mình. Dạ. Em xin trả lời câu hỏi của em. There are two types of valves in the heart. The first one is AV valve, or we can call atrioventricular valve. This is the valve that's split the atria and the ventricle from of both left and right side of the heart. And the second one is a semilunar valve. It sounds like a half of a moon, so we call semilunar, and it splits apart left and right ventricle with the aorta and the pulmonary artery will come to the aorta will come to all rest of the body, and the pulmonary will take the blood from the heart to the lungs for changing the oxygen and put the carbon dioxide out our body. That's all. Yeah, agree. Very good job. Quang Minh, excellent. We have two types of valves in the heart. Inside the heart, we have AV valves or atrioventricular valves. The function of AV valves is to prevent blood flowing backwards to the atria. And the second type of valves is semilunar vowels. The semilunar vowels, the names is taken from the shape. Semi means half moon. Okay, semilunar vowels connect the ventricles with the aorta or with the pulmonary artery. From the right ventricle, the semilunar valves or pulmonary valves will link the left ventricle to the pulmonary artery. And on the right side of the heart, the right ventricle links the aorta through aortic semilunar. Okay. Thank you, Quang Minh. Now, the second question. Can you please share with the class about layers of the heart? Anybody? Layers of the walls of the heart. No, Quang Minh, thank you. Quang Minh trả lời một câu tốt là được rồi ha. Để cô mời bạn khác. Layers of the walls of the heart. Đào Tiên. The heart has three layers. The first one is the pericardium. The pericardium have two layers, and between the two layers we have a fluid called the pericardial fluid. Excellent. And the second layer is the myocardium. This is the thickest layer. So when our heart beats, it will contract, and the final layer is the endocardium. The endocardium is made of epithelium. Epithelial. Yes, epithelium. Yeah. Okay, that is the smooth muscle. Good job, Đào Tiên. The last question in the revision part. Can you share with the class about the oxygen poor blood and the oxygen rich blood? Or oxygenated blood, oxygen-rich blood or oxygenated blood, and oxygen-poor blood.
Where can we find oxygen-rich blood and where can we find oxygen-poor blood? Very easy question. Come on. Inland. Oxygen poor blood turn from the body to the heart to the superior vena cava and inferior vena cava and Oh, the very good job. No, slow down, Kim Lan. Everybody, let's imagine the picture of the blood. Now, oxygen-poor blood will move to the heart through the superior vena cava and inferior vena cava. On what side, Kim Lan? the right. On the right side or on the left side of the heart? On the right side. On the right side of the heart. Yes. Mm-hmm. And the oxygen-rich blood then flow to the mitral valve or into the left ventricle or the left lower chamber. That's all I know. The oxygen-rich blood is situated on the left side of the heart, okay? And this blood will flow through the aortic semilunar valve into aorta to transfer nutrients and oxygen to nourish cells of the body. Got it, everyone? Các bạn hiểu chưa? Tưởng tượng là cái hình ha. Bên trái là máu tươi, bên phải là máu thẳm. Được chưa? Oxygen-rich blood and oxygen-poor blood. The oxygen-poor blood will flow to the lungs to take oxygen. All right. Now let's correct the exercise that I asked you to complete at home last week. Here we are. This one, comprehension check. This exercise is done, right? Now exercise 2, comprehension 2. Let me see, page 184. Trang sách của cô là trang 184 các bạn, trước cái phần mà tracing the path of blood through the heart. Thấy chưa? Rồi bài này hôm trước cô chưa có sửa ha, nay mình sửa luôn nha. Cô mời Đặng Nguyễn Kiều Thương. Không có. Cô mời Hồ Gia Huy. Cô ơi, Cô nghe nói rồi. Giờ nghe rồi Thương. Bài này Dạ. cô chưa sửa đúng không nào? Dạ, câu 1 là Pulmonary Artery. Vessel that takes blood to the lung is pulmonary artery. Các bạn nhớ máu đi ra khỏi tim là máu động mạch nha. Chờ cô 30 giây nha các bạn. Dạ, câu 2 là Atria. The smaller chamber on the top atria. Good. Number 3. Number 3, Veins. Sorry, again please. Veins. Valve. Right. Number 4 is Chordae tendinous. Chordae tendinae. Yes. 5. Number 5 is Tricuspid. Dry. 3 means dry, right? Yeah. 3, we have dry. Tricuspid valve. Number 6. Number 6 is Semilunar Vowels. Semilunar valve. Excellent. Half moon. Semilunar. All right. Now let's move to the next part. That is tracing
the path of blood through the heart. To understand this part easily, make sure that you remember parts inside and outside the heart. I mean that the things in the heart and the vessels, the valves connecting the blood, the heart with other parts of the body, like superior and inferior vena cava. You see that oxygen-poor blood will flow into the heart or into the right atrium through the above parts, superior, and the below parts of the body, inferior vena cava here. Okay? And then the blood will flow from the right atrium into the left atrium, and then to the right and the left pulmonary artery. Và sau đó nó sẽ đi ra artery. Mà artery này là artery thuộc về phổi để đi về phổi lấy oxy, tức là pulmonary artery. Kịp chưa? Còn máu tươi thì sao? Máu tươi thì nó sẽ chạy từ tĩnh mạch phổi, pulmonary vein. Oxygen-rich blood will flow from the right pulmonary veins. Bạn nào nghe không kịp thì nói cô nhắc lại ha. Mình phải tưởng tượng ra được. Máu về tim là máu qua tĩnh mạch này, pulmonary vein. This blood is rich in oxygen, will be poured into the right atrium. Okay, and then into the left atrium, and into the left ventricle, and out into the aorta. Aorta out here. Out into the aorta. Superior, inferior, oxygen poor blood. Pulmonary artery, oxygen poor blood. Pulmonary vein back to the heart, rich in oxygen. Aorta, of course, rich in oxygen. Okay. Another illustration here. We have two circulations. Hồi nãy giờ cô đang nói sơ sơ về cái vòng tuần hoàn. Nó là, tức là sao? Nó đi qua phổi để nó lấy oxy thì trở về tim. Thì cơ bản mình sẽ có hai vòng tuần hoàn. We have two circulations. The first one is systemic circulation. In Vietnamese, you can call it vòng tuần hoàn lớn. Systemic circulation. And another circulation in Vietnamese, vòng tuần hoàn tim phổi. In English, is the pulmonary circulation. Okay. Pulmonary circulation. Kịp chưa? Today you will read about pulmonary circulation. The purpose of pulmonary circulation is to pick up oxygen and drop off carbon dioxide in the lungs. Cái mục tiêu của vòng tuần hoàn tim phổi là gì? Đó là lấy oxy, nhả khí carbonic, và nó được thực hiện tại phổi. Và tại cơ quan nào của phổi các bạn? Who knows? The gas exchange occurs in what parts of the lung? Who knows? Hands up. Bữa sau mình học cái chương này thì mình sẽ biết nhiều. Tính Kiệt. Capillary. Capillary and between the capillaries and phần nào của phổi nè?
like this. Let me draw a picture for you. Like this, the capillary here, all right, blood vessel, and oxygen and carbon dioxide will transfer from one place to another. We move from here. This is the lungs part, and oxygen from the lungs, this part of the lung will move to capillary, and carbon dioxide will move from the capillary into this part of the lung. What is the circular part called? You know it? Kiệt ráng trả lời đi, điểm cộng nè. Cái phần Valves. hả? Valve. Alveoli. Alveoli. Alveoli, right? Alveoli. Alveoli. Alveoli are bubble sac, bubble air sac. Ok, đó là những cái túi khí. Rồi, không biết câu hỏi các bạn chưa? Ở tại phổi đúng không? Nó diễn ra cái quá trình trao đổi khí. Vậy tại sao nguyên tắc của khí là nó đi qua từ nơi này có mật độ thấp tới nơi có mật độ cao tới nơi có mật độ thấp? Tại sao carbon dioxide nè, nó đi từ mao mạch đi qua alveoli phế nang rồi mà nó không quay lại? Hay là oxy nó đi vô mao mạch để nó trở về tĩnh mạch? Đây là động mạch đúng không? Tiểu động mạch. Nó trở về tiểu tĩnh mạch thì vô tĩnh mạch. Tại sao oxy nó không quay lại phế nang nữa? Thành phần nào? Suy nghĩ. Như thành phần nào mà oxy với lại carbonic nó không có chạy qua chạy lại? Đó là cái cách để oxy nó đưa về tim lại. Nhưng nếu mà theo nguyên tắc gọi là gì, ở nơi có nhiều qua nơi có ít thì nó cứ chạy tới chạy lui. Who knows? Bạn nào biết nào? Cô mời Trung Gia Huy. The systemic circulation supply the tissue of the body with blood high in oxygen concentration and also remove blood high in carbon dioxide. But how? How can the blood in the capillary once the blood contains a lot of oxygen and oxygen doesn't move back to alveoli? Because it supplies the tissue of the body with the blood in oxygen. Not yet. We are in the circulatory circulation, pulmonary circulation. This blood will need to move back to the heart before the heart provides the oxygen-rich blood to the body. A clue. Cause of the blood. Cái thành phần gì của máu mà giúp giữ lại oxy? Không cho oxy quay ra lại cái phế nang nữa. Bạn nào biết? Một thành phần trong máu. It has... bạn nào nhắn tin hả? Quốc Đạt, excellent. Hemoglobin. Quốc Đạt ha. Huy chưa được điểm cộng nha. Quốc Đạt, good job. Hemoglobin. Oh my goodness. Dễ ăn điểm cộng quá. Hemoglobin in the blood helps to trap oxygen. It doesn't release oxygen until the blood is transferred to cells of the body to nourish the cells. Okay? That's it. Thanks to hemoglobin.
in the capillary. Rồi, một câu tiếp theo. Why does gas exchange occur in capillaries? Why does gas exchange, việc trao đổi khí, occur in capillaries? Màu mạch. Có cánh tay nào không? Học là phải hiểu nha. Tại sao? Tuấn Kiệt có điểm cộng rồi. Cô mời Huỳnh Mai, Đặng Huỳnh Mai. I think it is because the wall of capillary is very thin and it's easy for gas to go through it to the alveoli. I think so. That's the exact answer, Huỳnh Mai. Very good job. As you know that walls of the artery is very thick. An artery lies deep inside our body, right? And the walls of the vein is shallow. However, capillary is the place where arteries and veins meet like a bridge. And walls of capillaries is very thin, so it's easy for gas to move backwards and forwards. The reason why oxygen isn't released back to the alveoli because of the hemoglobin in the blood. Okay, that's good. And if you can imagine the way of blood moving to the lungs and backwards to the heart, you can understand the pulmonary circulation. And from the image, you can talk about this circulation. Okay? Pulmonary circulation. The blue one is oxygen poor blood, and the pink or the red one is oxygen rich blood. Is it quite easy to identify, huh? Superior and inferior vena cava and to the pulmonary artery. Cứ đi ra ngoài là artery ha. Đi tới phổi là pulmon, là pulmonary. The right lungs and the left lung, and of course, we have way in and we also have way out. Out to the vein, back to the left side of the heart. Here, pulmonary circulation. Bạn kịp chưa? Okay, now let's move to the exercise in page 186. Các bạn ơi, trong sách của cô là trang 168, tức là mình sẽ đọc trang 186. Mình sẽ đọc trang 184 và 185 và mình sắp xếp thứ tự của máu nó chảy như thế nào. Và số 1 đã cho sẵn các bạn, đó là blood enter the right atrium through inferior and superior vena cava. Các bạn có thể đọc sách để kiểm tra lại, còn mình hiểu rồi thì mình không cần đọc sách nữa, bởi vì sách cũng nội dung y chang nãy giờ cô với các bạn cùng nói ha. You have around 6 to 7 minutes on this task. Mình có khoảng 6 tới 7 phút cho phần này nha các bạn. Now, go. Cô nhắc lại, mình đang ở cái phần tracing the path of blood through the heart. Và mình đang làm bài comprehension số 1. Sách cô là trang 186. Dĩ nhân. Camera on kìa nhân. Hữu nhân. Okay, now 6 minutes, everyone.
Mình có 6 phút nha, cô vẫn ngồi đây, bạn nào thắc mắc gì cứ la lên nha. Rồi, Thịnh Quân chờ các bạn tí xíu nha. Để các bạn làm đã. Wow, quá trời bạn hoàn thành xong. Tín hiệu tốt ha, là mình hiểu bài ha. Wow. Okay, now we can correct this exercise now. Let me invite Hoàng Thịnh. Number 2 is blood passes through the tricuspid vein into the right ventricle. Agree. And number three is blood from the right ventricle is pushed through the semilunar veins into the pulmonary artery that carry Okay. it to the lungs. Yeah. Number Number 4. 4, blood pick up oxygen in the lungs. Number 5, blood return to the left atrium via the pulmonary veins. Are you sure? Are you sure? Thịnh, are you sure? Yes. Chắc không? Yeah, cô đợi tí. Mình phải tự tin vô mình. Yes, yes, yes. Yeah, nhớ chưa? Cô chỉ vặn cái thôi. Yes. Yeah, number 5, correct. Number 6, blood pass through the bicuspid vein into the left ventricle. That's it. Number 7, the left ventricle sends blood through the aortic semilunar veins into the aorta. Daughter. Excellent. Okay. Okay. So now, then the root of the blood. You can close your eyes and imagine the heart, the lungs, and the flow of blood from the heart to the lungs and backwards.
Ok. Hồi trước cô mới dạy, cô không có hiểu. Cô không có, tại vì cô không có nhớ tên được các cái thành phần này, cô bị rối là bên phải bên trái nha. Nhưng mà sau này cô mới biết là cái bên giải phẫu anatomic position state the body, the left side is the left side, the right side is the right side. Đó, tức là trước đây cô bị rối, cô không có kiến thức nền mà. Với lại các cái van nè, cô không biết van phải và bên phải 3 lá 2 lá gì hết trơn á. Sau đó cô không biết có ai nói cho cô là 3 phải. Thế là cô mới dễ nhớ ra 3 phải, 3 lá bên phải. Tricuspid valve. Hay là Semilunar Vowels. Semilunar Vowels là nối từ tim đi ra ngoài. Đơn giản vậy thôi. AV là aortic ventricular, atrial ventricular, đúng không? Còn Semilunar Valve đi ra ngoài thì sẽ có hai cái, một cái là đi động mạch, một cái là đi phổi. Phổi thì pulmon, gốc từ là pulmon, tính từ là pulmonary. Vậy là pulmonary ra khỏi tim luôn luôn là động mạch, vậy là pulmonary artery. Kịp chưa? Ra khỏi tim mà chứa máu tươi sẽ là động mạch chủ, aorta, aortic valve. Dĩ nhiên là semilunar valve rồi. Các bạn tưởng tượng ra chưa? Bên phải, phải 3 lá ha, vì bên phải là máu thẫm, bên trái là máu tươi. Đơn giản vậy thôi. Cái đường nào đi về phổi thì nó không có chữ pulmonary hết. Đi về tim thì sẽ có pulmonary vein. Và đi về phổi, pulmonary artery. Về tim là tĩnh mạch thì là vein, từ phổi qua tim, pulmonary vein. Kịp chưa? Dễ dàng ha. Rồi có bạn nào chưa hiểu không? Chưa nói được quy trình không? Bạn nào chưa nói được quy trình? Giơ tay lên nè, cô giúp lại nè. Ổn rồi hết rồi không? So far so good hả? Let me move on with the next part. Blood high in oxygen and blood flow low in oxygen. This is easy. The right ventricle, of course, low. Left ventricle, a lot of oxygen. Left and right. Bên phải là máu thẫm, bên trái là máu tươi. Bài này quá dễ nha. Skip it. This is the systemic circulation. The systemic circulation. Vòng tuần hoàn lớn này các bạn. Hồi nãy là vòng tuần hoàn phổi. Pulmonary circulation. Mình có systemic circulation qua động mạch chủ nè. Rồi, nó sẽ đi nuôi các tế bào của toàn bộ cơ thể. Đây, đây, đây. Và qua đó, sau đó về tĩnh mạch. Thấy chưa? Artery, artery. Quay về veins. Vessels involved in gas exchange in purple color. Mostly they are capillaries. Thường nó sẽ tại capillary là mao mạch nha em. Rồi đâu rồi? How the heart pump blood? Các bạn ơi, sorry các bạn, cái slide cô nó bị lỗi tí xíu. Now can you please have a look at the next part, how the heart pumps blood. And you will know something about pacemaker and SA note. And please read this part and do the comprehension number 1. WH questions. Các bạn đọc phần tiếp theo và làm bài tập số 1 dùm cô nha. Now you have 10 minutes. 10 phút nha em.
Okay, time's up. I'm having some keywords and keywords heart attack and 3 questions. Who can give the explanation? All right, Queen, can you try? Các bạn ơi, trước khi sửa bài thì cô có 3 câu hỏi và 1 từ khóa. Cô muốn các bạn trả lời 3 câu hỏi và giải thích từ khóa giùm cô. Hello. Dễ mà, trong sách hết. Dạ cô hỏi em là cô. Em trả lời được, em trả lời. Dạ. Trả lời luôn vâng Huyền. Dạ vâng. Ok, để cô ghi chú lại. Phùng Thị Như Huyền. Rồi Huyền. Cô là cardiac muscle contact without stimulation from a neuron. That's it. However, skeletal muscle contracts with the stimulation from the nervous system. Okay? We mean that the cardiac muscle operates by itself. Tức là nó vận hành tự động nó. Đúng không? Đó là đặc điểm của cơ tim. Cardiac muscle. Rồi một câu nữa nào Huyền. Huyền. Chọn trả lời câu nữa. Ủa Huyền đâu rồi? Dạ, em cô. Rồi một câu nữa nào. 2 câu mới có điểm cộng. You are talking about pacemaker or the conduction system or heart attack? Chọn nói cái gì? No. Rồi cô mời Thành Vinh. I will answer the second question. The P-meters. Like I read, the heart can contract because it has a special area of cardiac muscle in the right atrium called the P-maker or synovial atrium. Yeah. Yes. Okay, now slow down. The pacemaker is situated in the right atrium. Is it also called synovial node or SA node? Good. Go on, please. And the conduction system, I have read that to make sure that cardiac muscle fiber in each chamber contract at the same time, the SA node send the signal along a conduction system. The conduction system of the heart is comprised of special cardiac muscle fiber that begin at the SA node. That's it. The conduction system, just stop for a moment. The conduction system of the heart makes sure that the cardiac muscle fibers happen all at the same time thanks to the SA node. I mean that the SA node will send the signals so that all the conducting fibers will occur at the same time. Okay? How about heart attack? I think you are a little wrong. I see it hit attack. What? On the slide, I see it hit attack, not heart attack. Sorry. My font is spelling. Heart attack. Thank you. Heart attack. Now what happens in the heart attack? Let me see. I not really prepared this answer. As you know.
Can I have 5 minutes, please? 5 minutes? No. Have you ever heard about heart attack? You can tell from your knowledge, from what you know. No? In my knowledge, the heart attack, it depends in our heart. Usually happen in the old people. Yeah. I see it usually happen with my grandpa. When he works too hard, he feel very tired. His face turn red, and he need to drink a lot of water. And then my grandma take some medicine, and then to get him arrest to change his blood pressure to normal. Okay, now one question. Based on the knowledge that you have, can you give some explanation about the rate of elderly suffering from heart attack is more than the young one? Yes. The rate is higher than the young one. Yes. Why? Because when you get older, all your system will not continue to repair. It will break down slowly. It don't repair anymore. Yeah. All the systems cannot repair themselves. Yes. Maybe. Okay, now you can imagine the route of blood flow. When you get older, you tend to pee in the middle of the evening during your sleep. Okay, you need to get up and go to the toilet and pee. This is because your kidneys cannot work really well. And once your kidney cannot work really well, the flow of blood will be affected. And the blood cannot be as clean as we are young people, right? So the blood flows to the heart is kind of problematic, and old people tend to suffer from heart attack. Lê Trọng Phúc, please. Thank you, Thành Vinh. You want to say something about heart attack? Phúc ơi. Yeah, hello cô. Okay, listening. Yeah, heart attack. The obvious function of the heart is to pump blood through the body. Yeah. The heart muscle has to have its own blood supply in order to get nutrients and oxygen needed for muscle contractions. Yeah, agree. Recall that highly oxygenated blood moves the heart through the aorta. Some of this blood enters the coronary arteries to nourish the heart. Try to explain from what you understand. You don't need to read. Yeah. And what are some symptoms if a patient suffers from heart attack? Some symptoms. Symptom hả cô? Symptom là triệu chứng, còn system là hệ cơ quan. Dạ là I think when the people heart attack, they will have a pain in the left side. Yeah, have pain in the left side of our body, or the pain has its own name. Is it called angina pectoris? Cơn đau thắt ngực nha. Yeah. Cơn đau thắt ngực nha các bạn.
Angina pectoris. Cái gì nữa? Yeah. Và có thể là dẫn đến nhồi máu cơ tim. Nhồi máu cơ tim là gì? Myocardial infarction. Myocardial infarction. Myocardial infarction happens or occurs when the cardiac muscle is denied nutrients and the heart muscle dies. It cannot help the heart pump. Once the heart cannot pump, the victim suffers from myocardial infarction or Vietnamese nhồi máu cơ tim. And a common word is heart attack. Hay là người ta nói rất là gọn lẹ, đó là gì? Không có đủ máu để nuôi tim. Rõ chưa? Đó là heart attack. Ổn ha? Ok, thank you các bạn. Now we move to comprehension check. As a note on the right side of the heart, the top right. SA note nó nằm ở trên cái chọn tim ha. Và những người mà đang đột nhiên bình thường, cái tự nhiên bị ngất xỉu, thì có thể họ có một cái vấn đề, đó là cái SA node này nó hoạt động không bình thường, nó không hoạt động liên tục để kích thích tim đập, mà làm cho tim ngưng đập một lúc. Và một số bệnh nhân nếu mà không cấp cứu kịp thời thì dĩ nhiên là tử vong. Còn nhiều người thì SA node nó ngưng mất mấy giây, cái nó lại đập lại bình thường. Và khi được chẩn đoán thì những bệnh nhân mà có vấn đề này thì phải đeo một cái gọi là artificial pacemaker. Bởi vì cái SA node này nó tạo nhịp cho tim đập, rõ chưa? Không biết trong gia đình các bạn có ai mà đeo cái artificial pacemaker không, máy tạo nhịp không? Thì cái máy tạo nhịp này nó được gắn vào tim ở chế độ giống như là chế độ standby vậy đó. Khi nào tim mình đập bình thường thì nó không hoạt động, nhưng khi nào tim mình đột nhiên ngưng hoạt động, cái pacemaker này nó sẽ tự đập. Nó đập để nó giúp cơ thể hoạt động bình thường ha. Khá là nhiều người ngày nay khá là nhiều người phải mang cái pacemaker này. Và dĩ nhiên là một cái pacemaker nó có thể nằm trong cơ thể mình mười mấy năm. Khi nào hết pin thì mình lại hết cái năng lượng đó thì mình lại phải đi thay. Ok, các bạn có thể tìm hiểu về artificial pacemaker, biết đâu mình mới năm nhất thôi mà mình lại thích về tim mạch và mình định hướng là sau này tôi phải trở thành bác sĩ tim mạch. Được chưa nào? Rồi. Comprehension check. Bài này cô cho các bạn đáp án, các bạn tự về nhà kiểm tra đáp án nhé. Nó hơi dài. Rồi, ok, cô sẽ chụp hình cô gửi qua. Now, let's move to comprehension number 2. Rồi mình qua bài 2. Bài 2 các bạn làm chưa? Chưa, cô ngoài nữa. Rồi, đầu tiên hồi nãy trả lời rồi, cô mời Quốc Huy, Hào Quốc Huy. One is also harmonic. Two is conduction. Từ từ. Number 1, cardiac muscle fibers they are said to be. They are said to be auto-rhythmic. Auto means by themselves. Okay, auto-rhythmic. Two, the conduction
system of the heart and central to on the cardiac muscle fibers. Good job, Cô Phi. The conduction system of the heart. 3. The rate of contraction is determined by the pressure marker, also called the sinus node. Pacemaker or sinoatrial node, or by the sinoatrial node, also called pacemaker. Number 4. When the blood supply to a part of the heart is blocked, the person may feel pain in the area. This pain is called angina pectoris. Angina pectoris. Okay. Angina pectoris. When cardiac muscle cells die from lack of oxygen, the person may experience a heart attack or myocardial infarction. Myocardial infarction. Good job. Myocardial infarction. Good. Tốt ha. Rồi. Any questions for this part? Các bạn có thắc mắc gì về phần này không? Có thắc mắc gì không nè? Cho 1 phút coi lại phần này. Rồi, cô đi tiếp. Now the next part is measuring heart health. Qua phần số tiếp tục, phần 2 lớn đó là coi sức khỏe của tim mạch, và phần đầu tiên sẽ là heart rate. Các bạn ơi, trước khi mình đọc bài thì cô muốn các bạn làm bài tập trước. Coi mình có thể làm bài mà không cần, không cần đọc bài hay không. Comprehension exercise 1, page 189. Trang 189 sách cô nè. Không biết sách các bạn là nhiều cái phần tiếp theo nha em. Rồi, thử làm cho cô nào. Who wanna try? Bạn nào muốn thử nè? Rồi, anh Quân. Cô mời anh Quân. Cô cái đầu tiên là pulse rate. Pulse rate. Number 2, normal resting heart. 72. BPL means? Cái thứ ba là increase. Từ. BPM là viết tắt của cái cụm gì? Beat per Đúng rồi, beats per minute. Mạch đập trong 1 phút. Beats per minute. Cái thứ ba là increase. Chờ cô. Number 3. Beat per increase. Increase. IND. In hả? Number 4. Number 4 is exercise. Exercise. 5. Hypo là thấp hơn, therm là nhiệt độ, hypothermia tức là người mình bị thấp hơn nhiệt độ bình thường. Fever. Okay. Sốt. Number 6. Number 6 is degrees. Are you sure? Yeah. 7. 7. Increases. Okay. Now everybody, I just want you to do the reading of this part. And Quân, can you read and check? If you are correct all the 7 statements here, you will get 1 plus. Quân ơi, đúng 7 câu mình sẽ được điểm cộng.
Bây giờ các bạn sẽ đọc lại kiểm tra cho cô nha. 5 minutes. Thông tin có phần đọc trước nha em. Heart rate. Khá là dễ dàng. Rõ ràng là không cần đọc sách thì mình cũng làm bài được, đúng không? Rồi cô cho các bạn 5 phút để kiểm tra nè. Okay. Now, anh Quân, were you right? Quân ơi, right chưa? Quân đâu rồi? Dạ rồi.
Đúng hết không? Dạ đúng hết. Chính xác. Good job em. Rồi, nãy Quân làm đúng hết rồi nha các bạn. Heart rate. Heart rate means the number of beats per minute. Mạch đập ha, mạch đập thì thường được đo là số lượng lần đập trên một phút và được viết tắt là BPM, beats per minute. Beat là nhịp đập. Okay. The normal resting heart is 72. In a newborn baby, is higher. Rõ chưa? However, the resting heart rate decreases with age. This means that in elderly, the resting heart rate is lower than the resting heart rate of a young person. When you do exercise, your heart rate increases. When you have a fever, your heart rate also increases. Tức là thường mình gắng sức hay là mình tập thể dục hay là mình bị bệnh, đặc biệt là bị sốt, tim nó cũng đập nhanh hơn. Còn cái việc uống cà phê mà tim đập nhanh hơn đó là có lúc mình cảm giác, đó là cái symptom. Còn cái sign là bác sĩ khám bệnh, nghe ống nghe thì mới biết được, sử dụng cái thiết bị được gọi là stethoscope mới biết được là nhịp tim đập nhanh hay là thiệt, hay là chỉ có bệnh nhân cảm giác thôi. Được chưa nào? Rồi, hoàn thành xong phần này một cách nhẹ nhàng ha. Học y khoa, tiếng Anh y khoa có một điều khá thú vị, đó là gì? Có những bài mình không cần học mà mình vẫn làm được, đúng không? Rất là dễ. Now let's move to the next part, heart cells. In this part, you will learn about stethoscope is an instrument, about AV vowel, semilunar vowel, loop dip, the sound loop dip when you use the stethoscope to listen to your heart. And you also know something about heart murmur, stenotic valve and incompetent valve. Tức là đọc phần này thì các bạn sẽ biết được những cái từ khóa này, mình sẽ giải thích được các cái từ khóa này. Rõ chưa nào? Rồi, các bạn sẽ đọc bài và làm cho cô cái comprehension check trang 190 trong sách cô nè. Đây, cái comprehension check này. Rõ chưa? Okay, now approximately from 5 to 10 minutes. Okay. Go.
Rồi, cô mời Trần Thanh Ngân. Thanh Ngân. Chưa ạ? Ok. Cô ơi, bây giờ là làm cái bài tập đó đúng không cô? Đúng rồi. Yeah. Okay, so number one, the doctor listened to the heart sound with a stethoscope. Stethoscope. Okay. Stethoscope. Okay. Okay. The first heart sound is caught by the closing of the AV valves. Closing of the AV valve. And the second heart sound is caught by the closing of the semilunar valve. Semilunar valve. Good. And the second heart sound is shorter and more high pitched. Good job. The second one. Yes. An unusual sound in the heart is called a heart murmur. Heart murmur. And stenotic valve is not as flexible, doesn't open as easily, and allow less blood through. That's it. Stenotic valve. Not as flexible and doesn't open as easily. Less blood through. 7. An incompetent valve doesn't close very well, and thus blood leaks through it. Incompetent valves. Okay. And you know the word competent. If you are competent in something, this means that you are very good at it. And incompetent, not as good as somebody, or as not as good as you are expected. So incompetent valve means the valve doesn't function normally. Okay. And the last one, Ngân. And their first heart sound is longer and more low pitched. Yeah, the second one is high pitch and shorter. And the first heart sounds longer, low pitch. Yeah. Yes. Let's see the heart sound. Now for the next part. Các bạn ơi, mình làm thêm phần nữa xong rồi mình nghỉ giải lao. Còn blood pressure nữa. Ok, thôi mình nghỉ giải lao xong rồi vô mình làm tiếp. EKG. I just want you to read the part EKG with a 3-meter. Một cái bảng được gọi là chứng loạn nhịp tim. A 3-meter. I just want you to read this page and
give the class the summary. Maybe some explanation of the key terms in this page. Okay. Phần tiếp theo đó là EKG hay là ECG. Cô muốn các bạn đọc phần này và giải thích những cái thuật ngữ hoặc là những cái từ chuyên về cái phần này cho các bạn của mình nghe nha. Tức là mình hiểu tới đâu, mình hiểu nó như thế nào thì mình nói tới đó. Được chưa? 5 minutes for you. Go. ECG đó ha, EKG or ECG. Now you have 5 minutes.
Hello. Please hands up and share. Hello. Rồi xong ai nói trên vậy? Ông bắt lại tôi mà. Say something please. Hi. Cô mời nha. Cô mời Lai Nghi. Dạ. Theo con hiểu là khi mà thường thì bác sĩ sẽ sử dụng cái tai nghe để mà nghe nhịp tim. Tiếng Anh, English. Dạ. English please. I think usually doctor use stethoscope to listen the heart cells. Yeah. However, if the heart cells or heart rate is abnormal, so they use electrocardiograph, known as EKG. Yes. And the EKG allows the healthcare professional to study how the heart electrical signals are being transmitted along the conduction system. Yeah, the purpose of EKG is to listen to the electrical signals in the heart, right? Vậy cái từ khóa của mình sẽ là electrical signals in the heart, in the conduction system. Rồi, tiếp. And when a patient gets an EKG, they are hooked up to the several electrodes, and that measure the change in electrical current between different areas of the body. Yeah. That's it. You mean that the electrodes are put in different parts of the body to get the signals and to identify how different, right? Yes. And a tremor? And this measurement illustrates a particular pattern and on the electrocardiograph machine. And doctor will look at this graph and look at this pattern to show suitable treatment for a patient. I think so. Yeah. Thank you, Lai Nghi. Arrhythmia is abnormal heart rhythm. And thanks to the EKG, these problems can be identified. Okay. A problem in arrhythmia is fibrillation or fibrillation. The fibrillation occurs when the heart muscle does not beat in coordinated fashion because the conduction system doesn't work well. So all parts of the heart doesn't work accordingly. Kịp chưa?
And if a patient has ventricular fibrillation in the A&E room, accident and emergency, healthcare professionals will use defibrillator, máy sốc tim, defibrillator, to get the rhythm back to normal. Kịp chưa? Đó là nội dung của EKG hay là ECG của mình. Now true or false. Rồi, bạn nào làm được? Hands up. If the statements are false, please correct them. Trịnh Hoài Trúc Khanh, cô mời Trúc Khanh. Khanh ơi. Number 1. Khanh ơi, I cannot hear you. Cô không nghe được Khanh. Bật mic lên nào Khanh. Chưa bật mic này. Cô dừng chia sẻ màn hình rồi. Ôi sao kỳ vậy? Dạ cái máy cô bữa giờ nó bị sao? Cô đang chia sẻ nó cứ tắt ta. Cô đâu có qua cửa sổ mới đâu. Rồi Trúc Hạnh. Cô đang chờ nè Trúc Hạnh. Ủa thấy màn hình cô chia sẻ chưa? Trúc Khanh bị thoát rồi hả? Trúc Khanh hello. Rồi cô mời Hoàng Trọng. Hoàng Trọng please. Nguyễn Hoàng Trọng. Không nghe gì hết trơn Trọng ơi. Hello, cô nghe không ạ? Rồi, nghe rồi. Hello. Đang nghe nè Trọng, nói đi. Number 1, true or false? One is false. Can you correct it? Yeah. AK. Again, please. Learn. The AKG asks the doctor to learn how To learn about the heart cells. So what helps the doctor listen to the heart cells? stethoscope. What helps the doctor listen to the heart cells? Stethoscope. That's it. The stethoscope. Okay. Number 2. It's true. It's true, right? Electrodes used with easy measure change electrical current in different areas of the body, in the legs, in your chest, right? And in your wrists. Ở dưới chân này, ở hai cái gọi là hai gì cổ tay này và trên ngực, đúng không? Mình đi đo là mình biết. Number 3. True. True, right. Thanks to EKG, doctor can notice some abnormal things in the heart, especially in the electrical current. Number 4. That's wrong. Can you correct it? Arrhythmia is the Trọng. It's an abnormal heart rhythm. That's it. Abnormal.
5. It's false. False. When the heart muscle contraction are not coordinated, it really inconvenient. Okay, can you please correct it? It results in a condition called fibrillation. Fibrillation, not D. Okay, fibrillation. Statement number 6, heart muscle must contract in a coordinated way to accomplish efficiently. It's true. It's true, right? Contract in coordinated way with other to pump blood efficiently. It's true. Good. And 7. It's true. That's it. Electrical shocks with the defibrillator to stop heart muscle from beating in an irregular fashion, to take the rhythm back to normal. Okay. Hey everybody, we are taking a break for 20 minutes. And after that, we will come back and we are completing this chapter. We still have blood pressure and blood vessels. Okay. Mình còn 2 phần nữa ha. Thực ra là một phần nhỏ đó là blood pressure, trong thuộc về phần mình đang làm là heart health, và một cái phần lớn nữa đó là mạch máu, blood vessels. Cái phần mạch máu thì khá là đơn giản. Và sau khi kết thúc bài thì mình sẽ tiến hành làm bài kiểm tra đầu tiên. Okay, take a break everyone. Giải lao nha các bạn. Dạ cô ơi. Alo cô ơi. Cô nghe. Dạ cho em hỏi là từ fashion ở đây là phải dịch theo nghĩa như thế nào vậy cô? Cái fashion là cái cách thức. Vậy ở cái phần hết murmur hồi nãy á cô, có cái từ là extra switching, là từ switching đó phải dịch như thế nào vậy cô? Tiếng rít. Dạ tiếng gì chứ cô? Rít. Dạ vâng. Rít lên đó ha. Thổi tim, tiếng thổi tim là tiếng rít. Theo cô nhớ là vậy. Các bạn chắc ăn thì các bạn hỏi một anh chị lớn á, để dịch tiếng Việt cho nó suôn hơn. Heart murmur là tiếng thổi tim. Còn cái hồi nãy bạn nói là tiếng rít nha. Thì em đọc nhiều em sẽ thấy được cái cơ chế của nó. Ok.
Hello. Let's continue. Các bạn ơi, mình đi tiếp nha. Mình tiếp tục với phần blood pressure, huyết áp. Đâu rồi? Đây, cô đang chia sẻ màn hình nha các bạn ơi. Pressure. The normal blood pressure you may know is 120 over 80. Okay. Can you tell me the name of 120? Does it systolic or diastolic? Rồi bạn nào biết? Huyết áp thì bình thường mình quá biết về các con số đúng không? 120/80, 100/50 chẳng hạn. Vậy con số 120/80, 120 có tên gọi là gì? 80 có tên gọi là gì? Who knows? Bạn nào biết nào? Quang Minh. 120 over 80. 120 is the upper number. Is it called? Sure, can you hear me? Really well. 120 is systolic pressure, and the 80 is diastolic pressure. So how can we get the 120 and the 80? Well, the 120 we got this when the AV valve like the AV valve will contract, and the 80 when the AV valve like the vasodilate, like they pull out. Yeah. Yeah. Push the blood out and the valve relax. Okay. When with the contraction and with the relaxation. The blood pressure. The upper number 120 is called systolic pressure. And this number is taken when the ventricle exert. I mean that when the ventricles are contracting. Okay, contracting. And the lower number, 80 or 70, is called diastolic pressure. And the number is taken when the ventricles are relaxing. The ventricle contracting, systolic. The ventricles relaxing, diastolic. You get it? Được chưa? Now, let's go on with the comprehension check. Các bạn ơi, có một cái bài khá là dài về blood pressure. Các bạn về nhà tự đọc cái bài này. Có thể là bài này sẽ lấy ra làm kiểm tra cuối khóa, cô không biết được. Kiểm tra cuối khóa những năm trước được thông báo là sẽ lấy một phần trong cái bài học của mình nha. Và được thiết kế câu hỏi lại. Thì cái phần này cô không có dạy, các bạn về nhà tự đọc cho cô. Rõ chưa nào? Maintaining homeostasis, blood pressure. Cái phần mà is it very important for the body to maintain constant blood pressure to ensure gì đó. Cô nhắc lại, các bạn về nhà tự đọc cho cô ha. Hypertension còn gọi là high blood pressure. Rõ chưa nào? Bây giờ mình sẽ làm cái comprehension check này giùm cô. Hypertension means high blood pressure. Atherosclerosis, xơ vữa động mạch ha. Atherosclerosis, hardening of the artery. Ather là vessel and sclerosis means hardening. Đây là một thuật ngữ y khoa ha. Xơ vữa. Đây là một số nguyên nhân của cao huyết áp, nhiều muối, hút thuốc, căng thẳng ha, hay là xơ vữa động mạch. Ok. Hypotension là huyết áp thấp, hyper là cao, hypo là thấp. Huyết áp thấp khi nào? Khi em bị chảy máu nhiều thì cũng bị tụt huyết áp, hay là các vấn đề về thận ha. Mất máu nhiều thì có thể là tiêu chảy hay là ói hay là xuất huyết ở một cơ quan nào đó. Được chưa?
thì bị huyết áp thấp. Now, comprehension check. Comprehension check. My book is in page 195. Check cô là trang 195 nha các bạn. Now you have 5 minutes. Mình có 5 phút để hoàn thành cái phần này. Làm luôn hả? Rồi, Khánh Thi chờ các bạn chút xíu nha. Rồi cô mời em sau. Đã chưa? Để các bạn làm đã. Không biết ai. Nay ăn gì mà no? Nhiều món. Ủa, hôm nay đi nhậu hả? Nhậu. Nhậu với trưởng khoa hả? Dạ. Thấy anh là phó khoa.
Okay, okay. Nguyễn Ngọc Khánh Thi. Cô mời Khánh Thi. Thi ơi. Dạ, con nghe Dạ. được. Rồi nghe nha. Dạ, có một là mình chọn blood vessel. Is the pressure exerted by blood on the walls of Blood the vessel. blood vessel? Ê, cô biết sai này. Heart. Golden sky. Đâu giỏi cho cô chút xíu. Tiếp nào. Dạ, câu 2 chọn là diastolic. Dễ ha. Diastolic. The systolic pressure when ventricle. Dạ, câu 3 là contracting. That's it, the ventricle contracting, and the systolic pressure is the upper number. Dạ, câu 4 là increases. Increases. Increase in blood volume. Sure. 5. Câu 5 là decreases. When the heart pumps less blood per contraction. This means, yeah. Vas means vessels. Vasoconstriction. Increases. Increases, okay. Vasoconstriction tức là co bóp cái thành của mạch máu ha, thì làm cho huyết áp nó tăng lên. Dạ. Câu 7 là chọn decreases. Decreases, đúng rồi. Mấy người mất máu nè, bị tái nhợt mặt mày là bị giảm huyết áp hay là những vấn đề về thận, tiêu chảy dạng mà cũng bị rỉ máu hay là xuất huyết thì sẽ bị hạ huyết áp, rõ chưa? Decreased. Về nhà nhớ đọc cái phần cô không cho đọc trên lớp, rõ chưa nào? Rồi mình qua phần cuối cùng. The blood vessels. Can you please name blood vessels that you know? Rồi, bữa giờ mình học thì mình biết được các cái loại mạch máu nào nè. Come on, hands up please. Đâu rồi? Just name blood vessels. Quang Minh. Quang Minh hôm nay được 2 cộng rồi đó nha Minh. Minh. Teacher, Yeah, listening. Throughout the lesson, we have learned 3 types of vessels. The first one is artery, the second one is capillary, and the last one is vein. Good. Can you tell me how different they are? Well, the artery means they go from the heart to another edge of the body, and the vein is the opposite. Like they come from every edge or every part of the body, and they come to the heart. Back to the heart. Good. Yeah. Not heart. And the capillary is is a vessel that has a change in nutrients in air, like oxygen or carbon dioxide for the cells to I am really maybe to breathe for the cells, but I don't really know about the word. Yeah, for the cell to grow up and to be nourished. Yeah. That's it. Very good job. How about walls of these vessels? Cái thành của nó thì sao? Khác nhau ở đâu? Tiếp đi Minh. Well, the artery has the thickest walls. The artery can have a thick wall so that they can pump the blood to the parts of the body
easily, and the vein they have some valve. Hello? Hello, can you hear me? Sorry, mình. Hello? Yeah. Xin lỗi không? Okay, please go on, please, Minh. Yeah. Let me go on. Yeah. The arteries have a thickest walls, like they have this to pump the blood to the body easily and fast and so fast. Therefore, we cannot like all the organs in our body can work well. Yeah. And about the vein, they have a valve like for them to put the blood from the under of our body to go through the heart more easily. Slow down, please. Quang Minh, artery with thickets. Yeah. Wall and veins, we have valves. Yay. Just go on. And the last one is capillaries. They have like the smooth, like the thinnest wall. For therefore they can change the nutrients, the air, so that the cells can change the nutrient and do the work well. I think so. Right? Nutrient and gas exchange. Yeah. Excellent job, Quang Minh. Yeah. You understand the vessels deeply. Now, talking about the difference among arteries, capillaries, and veins, you can link the characteristics of each type, like the oxygen and carbon dioxide exchange occurs in the capillary between capillaries and alveoli. So, you can know that walls of capillaries is really, really thin. Thanks to this, nutrients and gas can move in and out, in and out. The next one, arteries. Artery walls is the thickest to pump the big amount of blood to nourish the whole body. As for veins, vein has valves to block the blood to move backwards or forwards so fast. Like the way we have problems with veins in our legs, suy van tĩnh mạch hay là giãn tĩnh mạch. It's a kind of there are some problems with the valves in the veins in our legs, right? Thì các bạn có thể liên hệ những cái vấn đề về sức khỏe rất là phổ biến hiện nay là giãn tĩnh mạch hay là suy van tĩnh mạch. Tức là sao? Cái tĩnh mạch chân mình bị vấn đề nên là cứ nổi gân xanh quá trời. Đó là cái van của tĩnh mạch mình có vấn đề, đúng không? Rồi, bạn nào nữa nào? Want to share something about vessels? Hồi nãy cô thấy có bạn nào mới giơ tay lên cái bỏ xuống nè. Ai ta? Nào? Bạn nào? Gia Phát phải không? Nãy Gia Phát tính nói gì phải không Gia Phát? Ok, Gia Phát. Đâu rồi Phát? Ôi sao cô không nghe gì? Do máy cô hay máy các bạn ta? Các bạn các có nghe Phát nói gì không? Cô chưa nghe. Không nghe gì hết Phát ơi. Tắt mic rồi đó Phát. Đâu rồi, bật mic lại thử nào Phát.
Try it again, Pat. Vẫn chưa nghe. Ủa bên máy các bạn khác có nghe Phát nói không? Mình có nghe Phát nói không Minh? No. Thanh Thi, can you hear what Phát is talking? Dạ không ạ. Rồi cho có vấn đề bên Phát này. Ok, rồi cô chiếu slide của cô nha. Mình đi qua phần cuối cùng đó là mạch máu. Carry blood throughout the body. The types of blood vessels. We have arteries leave the heart and veins bring blood back to the heart. Not oxygen rich or oxygen poor. Okay. These are the types of blood vessels. Đây là những mạch máu ha. We have known artery, we have known veins, we have known capillaries. Very thin, well, like this. And now we know arterial. And we know venous. Và hôm nay mình học thêm là arterioles và venous. Rõ chưa? Arterial, of course, is a kid from artery. Cái gì âu là tiểu. Rõ chưa? Vậy là nó là tiểu động mạch. Arterial. Arterioles are much smaller than arteries. And they have only 1 to 2 layers of smooth muscles in the wall. The wall of arterioles are smaller than those in arteries. And blood from the aorta and back to the and then artery and then arteriole and to the capillaries. Okay. And then from capillary, blood flows to venous and then to veins and back to the heart. Các bạn tưởng tượng đường đi của máu chưa? Aorta là động mạch, nhưng mà nó là động mạch lớn nhất thì gọi là động mạch trụ. Nó đi xuống artery, đi xuống arterial và qua capillary. Từ capillary nó sẽ phân nhánh đến đi lên venous. Được chưa? Và từ venous thì nó sẽ dẫn tới vein. Và từ vein thì nó đi về tim. Dĩ nhiên là đặc điểm của tĩnh mạch vein nó sẽ có các cái van. Tại vì sao có cái van? Bởi vì máu nó bơm từ dưới cơ thể nó đi lên tim và từ trên nó đi xuống thì nó phải có van để nó khóa lại. Đúng không nào? Dễ không? Dễ không các bạn? Hiểu hết chưa nào? Rồi có bạn nào không hiểu không? Cô nói lại một lần nữa nè. Oh my god, oh my god. Sao cái máy cô cứ bị nhá màn hình ta? Cô vẫn đang chia sẻ màn hình nha các bạn ơi. Hello. So far so good ha everyone. Các bạn có ổn không? Please tell me. Lê Phan Chánh. Không thấy màn hình nữa hả Thí? Dạ có. Trời ơi cô ta. Rồi trời ơi. Để cô chia sẻ lại. Okay. Now any questions? Rồi bạn nào không hiểu gì cô dẫn lại một lần nữa này. That's no problem if you raise your voice that hey I cannot get this point means. Hiểu hết ra hả? Hay là không hiểu gì cho qua? Ngọc Ánh ơi, hiểu bài không? Alo.
Dạ có cô. Có phải không? Ổn nha. Giờ cô đi tiếp nha. Ê, rồi cho sẵn luôn. Circulation coronary. Đối với lại vòng tuần hoàn thì các bạn mình sẽ có ngay trong tim, xung quanh tim, đó là coronary circulation, mạch vành ha, coronary artery cardiac veins, và mình sẽ có pulmonary circulation, systemic circulation, vòng tuần hoàn lớn, vòng tuần hoàn tim phổi và vòng tuần hoàn ngay tim, coronary, mạch vành ha. Rồi, number the vessels in order that blood passes through them. Number 1 is aorta. Number 2 is, biết là câu này dễ nha, không có cộng điểm nha. Cô gọi luôn nè. Cô mời Trường Phú. Trường Phú. Hi teacher, can you hear me? Number 2 is arteries. Okay. Number 3 is arterioles. Number 4 is capillaries. Number 5 is venules. Number 6 is vein. Excellent. Dễ ha. Cô hy vọng là lớp sẽ hiểu hết bài. Rồi bài kế tiếp thì khá là dễ. Các bạn nhìn là veins sẽ là carry blood to the heart, đúng không? And vein carry blood low in oxygen. Artery carry blood to the body and carry blood high in oxygen. No, not high in oxygen. Pulmonary artery đâu có đâu, đúng không? Capillary gas exchange. Venue from capillary to veins. Rồi, bài này mình bỏ qua. Rồi, là một bài nữa trước khi mình kết thúc chương này. Bài tập số 3 trang 200 nha các bạn. Fill in the gaps with suitable words in the list. You have 5 minutes. Mình có 5 phút để làm bài này nè. Now go. Oh my goodness. Kéo xuống. Okay. Here we are. Now 5 minutes for you.
Rồi, cô mời Quang Huỳnh. Capillary bed. A capillary bed is a network of capillaries that supply a tissue with oxygen and nutrients and remove water. Nutrient. Yeah. Capillary bed. Right. Number 2, the systemic. The systemic circuit is a network of blood vessels that carry blood from the heart to other areas of the body and back to the heart. That's it. Systemic circulation. Sorry, number, sir. Number 3 is arterioles. Arterioles are vessels that have muscular walls and deliver blood to capillaries. That's it. Okay, Huỳnh. What kind of vessel does the arteriole receive blood from? Dạ, cô nói lại được không ạ? What kind of vessels do arterioles receive blood from? What kind of vessels do arterioles receive blood from? Arterioles receive blood from? Arteries. Arteries. Good. Arteries. Các bạn nhớ nha, mình nói là mình tưởng tượng trong đầu cái đường đi, đường chạy của máu nó từ đâu ha. Cô hỏi ngược lại mình cũng biết, mà cô hỏi tới thì mình cũng biết luôn. Arteriole rồi đến capillaries, rồi đến venule, rồi đến vein, đúng không? Now number 4, Huỳnh. Number 4, venules are small vessels that receive blood from capillaries and deliver it to veins. Excellent. Venules. Number 5, arteries carry blood directly from the heart. They have thick muscular walls. And these arteries are called? From the heart outside to the body, to other parts of the body? Capillaries. No. The biggest arteries. The biggest. Yeah. The name of the biggest artery. Aorta. Aorta, động mạch chủ. Yes. Good. Number 6. Number 6, veins carry blood back to the heart and sometimes have valves. Valves. Good. Veins. And 7. And 7, the pulmonary circuit is the network of blood vessels that carry blood between the heart and the lungs. That's it. Pulmonary circuit and systemic circuit. Or in another way, we can say systemic circulation or pulmonary circulation. Yes. Okay. And that's it, the last part of our chapter. Cardiovascular system. Have you got any questions on this system? Đó cũng là hoạt động cuối cùng trong cái chương này. Các bạn có thắc mắc gì không nào? Học tới đâu, nhớ tới đó cho cô nha. Đó là tiêu chí của cô đối với những lớp cô dạy. Để làm gì? Thứ nhất là mình áp dụng được cái từ trong cái chủ đề đó. Thứ hai là mình có thể chụp hình trong đầu của mình, tưởng tượng ra đường đi của nó như thế nào, và mình chụp hình cái từ tiếng Anh đó. Mình không cần nói nguyên câu, mình hãy nói cụm từ trước mà dùng được những cái từ đó. Rõ chưa? Đó là tiêu chí của mình và mình nhớ nội dung. Now, questions. Cô không biết nhiều lắm nhưng cô cũng biết tạm ổn để trả lời những cái thắc mắc cơ bản của chúng ta nha. Chỉ nhiên những câu nào cô không biết thì cô sẽ hỏi lại các bác sĩ và cô sẽ đưa ra đáp án cho các bạn, chứ cô không bịa ra câu trả lời được, bởi vì cô chỉ là giáo viên, còn các bạn hay những bác sĩ sẽ có kiến thức nền vững chắc.
Now questions please, everyone. Ổn hết hả? Ok, hôm nay là có một list các bạn có điểm cộng và Lê Quang Minh có điểm cộng nhiều nhất là 3 cộng nha. Cô báo rồi, cô không có cộng nhiều điểm vô cái bài kiểm tra. Đây chỉ là một hình thức khuyến khích và cô muốn các bạn tương tác với cô. Mặc dù đi thi mình không có thi nói, mình không có thi nghe, mình chỉ có thi dạng đọc hiểu và từ vựng thôi. Từ vựng là thuật ngữ y khoa. Nhưng mà mình học, mình tương tác, mình nói thì cũng là một cách để mình nhớ và mình chia sẻ những cái gì mình biết, đúng không nào? Ok. So, are you ready for the test? Rồi, các bạn sẵn sàng cho bài kiểm tra chưa nào? Chưa để cắm sạc lát. Chưa đâu, cô chưa cho kiểm tra liền đâu, thì cũng mấy phút cô kiểm tra lại bài đã. Để lấy dây sạc. Không sao, cô cũng chưa sẵn sàng. Hôm nay là 15 tháng 6, bắt đầu lúc 4 giờ. 15 tháng 6. Rồi. Các bạn ơi, bài kiểm tra của mình có 20 câu. Bài này thì cô sẽ cho các bạn làm khá là thoáng đãng. Đó là 20 phút. Nhưng bài sau cô sẽ cho khó hơn nha. Trước khi cô gửi link, các bạn bật camera lên hết giùm cô nào.